Loại vũ khí độc đáo này đã cứu sống rất nhiều người trong thế kỷ 19. Chiếc súng lục được biết đến dưới tên Protector Palm Pistol ban đầu được thiết kế làm vũ khí tự vệ cho thủy thủ trên tàu, nhưng vì hình dạng kín đáo nên sau đó còn được các điệp viên và con bạc ưa chuộng. Nó có dáng giống như một chiếc đồng hồ bỏ túi, có thể xỏ vào dây xích mà mang theo bên người và có khả năng nạp đến 6 viên đạn cùng lúc rất tiện lợi. Mặc dù không phải là vũ khí dùng cho chiến đấu quy mô lớn, nhưng trong những tình huống khẩn cấp, nó đã nhiều lần cung cấp một cơ hội tự vệ duy nhất cứu mạng người sử dụng.